Rồi, cái này ok. Yeah. Ok, very nice. Rất là đẹp luôn, rất là trơn tru luôn. Ôi, cuối cùng hàng cũng về. Trời ơi, tận ngày hôm nay cũng rất là bao nhiêu ngày rồi đây. Chắc phải hơn một tháng. Hàng mới tới, gửi từ Mỹ. Cái trục cơ thì gửi từ Úc, nhưng hàng nó sẽ tới trước, bởi vì là mình đặt cái trục cơ trước. Cái này là có cái chốt, bấm vô nó rơi ra luôn. Vô cùng láng mịn, vô cùng thơm tho. Những cái này chưa mòn, rất là ok luôn. Chắc chỉ chạy một thời gian rất là ngắn. Rồi những cái đít này nhìn rất là mới. Đó, thời gian hoạt động nó rất là ngắn. Mọi thứ còn rất là cứng cựa. Nhất là phía sau này. Đây, phần đáy. Chúng ta phải dễ dàng nhìn thấy cái độ bóng của nó, thấy không? Cái độ bóng của nó. Keo lần đầu còn chưa hết, cái ron lần đầu còn chưa được cạo ra này. Sáng như thế này. Nó gọi là chất lượng chứ. Đấy, thấy không? Ốc này. Sáng trưng hết, ngon lành cái nhà. Ê, tuy nhiên thì ở đây cũng có vết luôn, ở đây cũng có vết. Ở đây cũng có vết. Như vậy là mấy ông này cũng không phải là cái gớm gì đâu, mấy ông này tháo không được. Mấy ông phải tháo không được, xong đục lung tung đen lên này. Chỗ này là công cụ phải đặc biệt mới tháo được cái ốc này. Đây, mấy ông cố này cũng bị lát ở chỗ này nữa này. Đó, thợ này cũng bựa, cũng không phải thợ ngon. Hàng thì mới, nhưng mà lúc mà đưa đồ vào đây tháo ấy, nên là nó lắc vào đây. Đó. Rồi là bắt đầu bóc hộp. Unboxing. Người có bao nhiêu chỉ có 20 năm lấy đâu ra mà nhiều, thì cuộc đời ta sống chẳng đầy đủ và luôn thiếu, phải tự lập từ bé vì chẳng được ai nuông chiều. Ta đi để ta là ai trong cuộc đời, dù có thắng hay thua cũng chỉ là trong cuộc chơi. Có những bài hát nghe chỉ muốn người ta thuộc lời, để biết mình lớn rồi nên là bạn không thuộc tôi. Thiếu thuộc ta nói buồn đâu là còn chẳng tan, thiên ta vẫn cứ vượt dù có mưa hay nắng hạn, giữa trời đông giá rét hai đâu cũng có băng tan. Ta vẫn kể ngày đêm mình đứng lên hay chẳng tan. Hai bóng như gương luôn đấy, là chất. Cái lột mẹ đó, nhìn này.
con mẹ của bọn Đần này. Sướng mẹ nó đóng. Nó đi đóng vào đây nè. Con mẹ. Đâu cũng có thằng ngu hết. Yêu bằng vận tốc của gió, nếu gió kiệt sức gió chỉ muốn nói gió yêu hoa, mà trời là chủ tể để ban cho gió như quyền thế, thêm cho gió có thể làm được mọi chuyện. Nhưng mà gió đã lầm lầm, gió với hoa cũng đâu gần, và đất mới là kẻ yêu thầm, đất cần hoa hôn hôn, mà trời là chủ tể để ban cho gió như quyền thế, thêm cho gió có thể. Như thế này, như thế này coi được không? À, mẹ đấy. À, mẹ này, ốc chó này. Đại loại là vênh hết. Ok, điểm cộng là xi lanh còn tương đối mới. Vừa rồi thì mình đã rút hồ sơ gốc cái xe máy của mình. Và cái thủ tục của nó bao gồm là gió sinh ra đâu phải để dừng chân trên những miền đất bao la hoang vu như cánh đồng, đồng đó không phải nơi cư ngụ. Gió là đứa con của ngao du, là một báu vật của thiên thu, thay đổi như thế vì hoa đã quá đủ. Gió phải đi, mà trời là chủ thể để mang cho gió như tình thế, thêm cho gió thì có thể làm mọi chuyện. Nhưng mà gió đã lầm lầm, gió với hoa cũng đâu gần, và đất mới là kẻ yêu thầm, đất cần hoa hôn hôn. Mà trời là chủ thể để mang cho gió như tình thế, thêm cho gió thì có thể làm mọi chuyện. Nhưng mà gió đã lầm lầm, gió với hoa cũng đâu gần, và đất mới là kẻ yêu thầm, đất cần hoa hôn hôn. Nhưng đất gần bộ công anh hơn, gió quá nhiều công việc khiến cho bộ công anh càng ngày càng xa gió. Gió phải đi thôi, đất hãy chăm sóc bộ công anh thật tốt giúp gió nha. Hoa vẫn còn trẻ con, vẫn chưa ý thức được tất mọi chuyện, nhưng gió bây giờ không còn bản chất của một kẻ dân lương thiện. Chiều buông nắng đâu đó tiếng gió còn vang vọng, nhưng hoa đâu có hiểu rằng đất mới là người cần hoa. Đất là kẻ yêu thầm lặng lẽ chưa bao giờ nói ra tất cả những điều đất cần, là cả đời này được chăm sóc cho hoa. Mỗi ngày được nhìn thấy đất nũng nịu chính là hạnh phúc ở đâu xa. Gió trên cao lặng khóc khóc, trời chưa nắng cơn mưa lạ. Mà trời là chủ thể để mang cho gió như quyền thế, thêm cho gió thì có thể làm mọi chuyện. Nhưng mà gió đã lầm lầm, gió với hoa cũng đâu gần, và đất mới là kẻ yêu thầm, đất cần hoa hôn hôn. Mà trời là chủ thể để không nó kẹp cho nó mài tùm lum luôn đó. Ê, hỏng hết luôn. Nhưng mà gió đã lầm lầm, gió với hoa cũng đâu gần, và đất mới là kẻ yêu thầm, đất cần hoa hôn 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 hôn. Chân cứ đến với quanh đêm đôi tay nhỏ nhỏ xa lạnh, tôi đang là bên trong cơn mưa vang đi tìm quá khứ một thâu. Dù đã xin tôi chưa bù lôi làm gì khi ta đang trôi, mà dù giấc mơ tôi rơi trong đêm tôi tạm lặng thầm thật cố tìm mình trong mưa. Đêm đôi chân cứ đến với quanh đêm đôi tay nhỏ nhỏ xa lạnh, tôi đang là bên trong cơn mưa vang đi tìm quá khứ một thâu. Dù đã xin tôi chưa bù lôi làm gì khi ta đang trôi, mà dù giấc mơ tôi rơi trong đêm tôi tạm lặng thầm thật cố tìm mình trong mưa. Đêm sao xa tới người đi đường đêm, tiếng mưa này rơi không hồn không gió không trang không suốt cảm xúc bóng tôi bao khắc vô phương. Đêm một ánh đèn pin tôi soi vào gương, tôi soi lên giường, tôi soi xuống đường, tôi không thấy cái gì hết. Căn phòng tràn ngập trong khói thuốc lá hư không, tôi nhìn thấy một cụ già đang mải quét những chiếc lá khô, quét đi rồi lá lại rơi cũng như muốn quên nhưng rồi lại thôi. Cảm xúc không biết nó từ đâu tới len lỏi theo gió ùa vào căn phòng tối. Con nghiện đang tính từng ngày từng giờ, tép kia cũng là tép cuối. Nó hít một hơi lát sau thân xác nó ngã gục ở ngay góc đường, hôm sau người qua người lại cũng không ai thèm để ý. Thì con chim mẹ tìm mồi nữa.
đôi con không may bỏ xa vào tay bọn săn đêm. Trên bàn áo đen thức tôi ra khỏi cơ say đối diện với một thiếu huynh không tên. Tiếng người quét sang giữa canh khi nhà thờ vàng lên tiếng chuông báo hiệu có số 12 đồng hồ quả lắc căn phòng một nỗi sợ hãi. Tôi bất chợt nghe thấy một nồi chuông điện thoại vang lên rồi tắt rồi vang rồi tắt rồi vang cứ thế thật tê tai. Đôi tay đôi chân co lại đôi mắt sủi mồm cũng không thể mở. Tiếng gió lườm qua khe cửa bất chợt cửa phòng khẽ lung lưa một chút ánh đèn cầu thang ngắt vào để tôi nhìn rõ những hạt mưa. Đóng được cành cây lâu năm tân giả nhưng lá có tư sức sống vẫn còn một cơ hội. Đêm tôi đang cố gắng thoát ra khỏi bóng tối. Đêm tôi muốn thoát ra khỏi bóng tối nhưng xa ảo sát xung quanh của tôi cảm thấy bàn tay anh đang trói chặt lấy tôi. Tôi lên là người chỉ cần một vang đi tìm có khí một thở. Dù giấc mơ tôi rơi trong đêm tôi tạm lặng thầm tôi cố tìm mình trong mưa. Đêm đôi chân cứ đeo với quanh đêm đôi tay nhỏ nhỏ sẽ lên. Tôi lên là người chỉ cần ngân vang đi tìm có khí một thở. Dù đời sẽ tôi chưa bù lôi làm gì khi ta lên trên. Dù giấc mơ tôi rơi trong đêm tôi tạm lặng thầm tôi cố tìm mình trong mưa. Căn phòng số 48 cánh cửa tự dưng hé mở chân đi dạo bước trên phố lắng. Ánh đèn mịt mờ con đường đen tối chỉ còn vài ánh đèn sáng. Xa xa tới người phụ nữ làm công đi quét rác mưa lạnh. Tôi vẫn đi lang thang mặc cho cơn mưa càng lúc càng nặng hạt đói. Đôi chân lên lấy quan đến vũng nước rồi nhẹ ngặt chiếc lá bàng. Nhẹ nhàng gạt đi chú sâu non nhìn về cây cao đêm nay mở ảo trời mưa không có sao. Tìm muốn ngừng đập chân muốn ngừng đi nhưng mà ý nghĩ không cho phép. Đối với một thằng nghiện chỉ cần một tép là đủ là ngủ nhưng mà cuộc sống đâu phải chỉ đơn giản như thế. Đôi lúc mình muốn ngừng lại cảm dỗ đam mê nhưng mà lại không thể. Thúc đến cứ hút điều đến cứ phê khó không chế. U mê cứ đến vẫn chết cứ đi nhưng mà đâu muốn thế. Cơ hội nó đâu có thể đến dễ dàng. Nhiều lúc hoang mang cơn mộng dù nhiều lúc cảm xúc nỗi buồn người thân bạn bè lại hiện về đông đủ. Mây đen trên khí để rồi sáng mai cấp phố bao phủ toàn một màu trắng của sương mù. Những gà tự săn thì đang ngả hết với chú chim kia bữa ăn sáng. Những người làm công quét sang vẫn chưa xong việc làm. Gã nghiện đã gục tiếp thay cho một số phận quá nhợt nhạt. Đã qua 6 giờ sáng phố làng đông người còn lại trẻ con đi học người lớn đi làm. Ánh sáng chuyển qua làn mây xa khi tôi thức thì khai sáng được bao nhiêu điều mới lạ. Tôi đã trở về với chính bản thân. Tôi đã trở về với chính bản thân của tôi. Đêm đôi chân cứ đeo với quanh đêm đôi tay nhỏ nhỏ sẽ lên. Tôi lên là người chỉ cần ngân vang đi tìm có khí một thơ. Dù đời sẽ tôi chưa bù lôi làm gì khi ta lên trên. Mặc dù giấc mơ tôi sợ trong đêm tôi tạm lặng thầm tôi cố tìm mình trong mơ. Đêm đôi chân cứ đeo với quanh đêm đôi tay nhỏ nhỏ sẽ